Hai bao. Cháu nào? Cụp nơi. Chẹp lưng. Xin hơi chỗ nào này. Qua mạnh chung buồn nè và bạn riêng lối lên
bơi bạn បើស្អីមនុស្សវាថាយើងក៏ជិះកាត់ទៅយើងអត់មានទីអត់ឯងតែវាចាយើងជិះកាត់អីយើងស្លាប់ហើយជួយអញខាងណាបើយើងឯងឡូវយើងទៅញ៉ាំរហូតដល់មកតែឡើយតែបើបងពីបងនេះថាញ៉ាំយើងថាញ៉ាំឆ្ងាញ់ជាងតាំងទៅពោតต้องតែទៅតែបានម្ដងមួយក៏វិចชอบตอบินไหนแน่ติ้งตัวไหนแม่มาตีมือ ไปมือ โอ้ตีได้ใช่ไหมเรามาดมแถมพอ เจ็บเลยทีนี้ โอ้ไอ้ใบเต็มที่ต้องไปสั่งเปี้ยเคยอย่าง ร้อนใจ trong trà sẵn thì thế เมื่อกี้เราคล้องไปหมด mà nhà sẵn như diệm dưới là sẵn thì sau ấy thì mình không phải đẹp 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 lắm sao là khác mình đang chơi mình đang chơi ở phòng miền là ở phòng cái video ở không không tôi nghĩ tại bạn nắng bọc tăng này cho bộ bọc bông tăng cái đề bộ giao lui thôi rồi Riêng này pi năm chục ban pi đỏ nắng mua phơi à anh pi năm chục ban pi đỏ bà coi mà tôi chơi pin tên rồi